Sau đây sẽ là tiết mục xe bên cam leo lên cái móc và tiến hành gỡ móc. Đây, bên cam đây thưa quý vị. Đây. Chiếc bên cam này sẽ leo lên móc. Sau đây sẽ là quy trình gắn móc vào, tháo móc ra để cho chiếc bên cam leo lên đây, độ cao khá cao và khá chênh vênh. Mình sẽ cô động lại để các bạn kiểm đủ nha. Bắt đầu tiến hành cam vào máy nha. Tiến hành nâng tốt lên để bắt đầu tháo. Mở gạt đây, gạt cái mở ra, rồi sau đó hạ xuống hết cốt luôn, chạm đất luôn. Rồi sẽ chạy ra. Sau đó chiếc bên cam sẽ chạy vào. Bên cam đi ra phía trước chờ khán giả cái đã. Không có đâu. Rồi bên cam sẽ leo lên. Nó là vô cùng cao, vô cùng đất. Chốt lên. Sau khi là bắt chốt vào đó rất là các bạn, cái này rồi thôi, rất là nhanh. Nâng hạ cái xe rồi sản phẩm chốt lại rồi xong. Rồi tiếp sau đây là mình sẽ cho nó, mình sẽ quay vòng. Sau đây mình sẽ cho chiếc bên quay vòng. Các bạn rất là nặng đó nha, không nhẹ chút nào đâu, không hề nhẹ chút nào. Chở một chiếc bên này đâu đó 15-17 kg. Xoay vòng rất gọn gàng. Nặng lắm. Đây, đưa cái dòng lên xung này.